Hello các bạn. Hôm nay Kinh Mèo Hay xin phép được chia sẻ với các bạn những cái phép tính rất là ảo diệu xung quanh cái con số 5 nha các bạn. Đây, trước hết chúng ta ví dụ có cái bài toán như thế này: 378 chia cho 5. Kết quả sẽ như thế nào? Đó, thì kết quả mình có thể ghi ra ngay các bạn, là 6, 5, 7 và phẩy. Tại sao có thể ghi được kết quả của phép tính này rất là nhanh? Tại vì thực ra thì cái cách tính là khi dùng một số chia cho 5 thì cách tính nhẩm hay nhất đó là chúng ta lấy cái số đó nhân với 2, sau đó chia cho 10. Và rõ ràng khi nhân với 2 thì cái phép tính nó trở nên đơn giản hơn. Cũng như khi nhân với 10 hoặc chia cho 10 thì chúng ta chỉ thêm số phẩy đằng sau thôi, thêm cái dấu phẩy ở đằng sau cái kết quả thôi là xong. Cho nên nó sẽ trở nên rất nhẹ nhàng. Đây ví dụ 2 lần 8 là 16, viết 6 nhớ 1. 2 lần 7 14, cộng 1 là 15. 2 lần 3 6, 1 là 7. Và khi chia 10 thì chúng ta chỉ cần phẩy đây là ra kết quả. Đó là lý do tại sao ở trên mình thấy là làm kết quả rất nhanh. Rồi, ví dụ thêm một cái con số dài hơn thì có làm nhanh được không? Rồi, một ví dụ khác, chúng ta lấy phép tính nó dài hơn. Ví dụ như phép tính là 4, 6, 5, 4, 6. Ví dụ vậy, chia 5. Đó, thì kết quả như thế nào? Chúng ta thấy rất là đơn giản. Thứ nhất là chúng ta sẽ có là 2 lần 6 12, viết 2 nhân 1 nhớ 1. 2 lần 4 là 8, nhớ 1 là 9. 2 lần 5 10, viết 0 nhớ 1. 2 lần 6 12, nhớ với 1 là 13, 13 nhớ 1. 2 lần 4 8, 9. Và chia 10, thêm dấu phẩy trước số 2. Rồi, chúng ta thử lại trên máy tính nha các bạn. 4, 6, 5, 4, 6 chia 5 bằng. Kết quả là 9309,2. Chính xác tuyệt đối ha. Rồi, chúng ta thử thêm một phép tính nữa nha các bạn. Ví dụ như là 7, 8, 6, 4, 2 đó, chia 5. Đó, thì kết quả chúng ta sẽ ra được rất là nhanh chóng. 2 nhân 2 là 4. 2 lần 4 là 8. 2 6 12, viết 2 nhớ 1. 2 8 16, 1 là 17, viết 7 nhớ 1. 2 7 14, với 1 là 15. Chia 10 thì phết ngay trước số 4. Đây, chúng ta thử lại bằng máy tính. 78642, 78642 chia cho 5. Kết quả bằng 15.728,4, 15.728,4. Rồi, như vậy là chúng ta hình thành được một cái quy tắc. Đó, là một số chia cho 5. Một số mà chia 5 thì lấy số đó, tức là nó bằng số đó, nhân với 2 và chia cho 10. Đó, một cái quy tắc đơn giản vậy. Để lấy một số chia cho 5 thì cứ lấy cái số đó nhân với 2 chia 10. Nhẩm theo cách này thì nó nhanh, khỏi phải đặt cái phép tính rất là dài, 5 chữ số, 7 chữ số, 8 9 chữ số mà đặt mà chia cho 5 cái là chúng ta phải đặt phép tính rồi nhớ rồi này kia, nó rất dài. Đó, cái này rất là nhanh và cũng rất là ảo diệu. Thì đó là phép chia 5. Thế còn phép nhân 5 thì sao? Ví dụ chúng ta có một cái phép tính 378 này, nhân 5. Đó, thì nhân làm sao cho nó nhanh?
Đó cũng đơn giản thôi các bạn. Chúng ta sẽ có cái kết quả là 1, 8, 9, 0. Các em các cháu nếu nắm quy tắc thì nó sẽ hình thành ngay, nó ghi ra được kết quả ngay. Đó, và cái công thức của nó là thay vì nhân 5, chúng ta sẽ lấy cái số đó chia cho 2 và nhân lại với 10. Đó, một số mà chia cho 2 thì rất là nhanh. Đây, số 3 chia 2 chúng ta được một lần, làm từ bên trái qua luôn. Một lần dư 1, dư 1 là 17. 17 chia 2 thì chúng ta được là 8 lần và dư 1. Dư 1 là thành 18. 18 chia 2 chúng ta được 9. Nhân với 10, chúng ta chỉ cần thêm số 0 vào. Phía sau là hoàn thành bài toán. Thử kiểm tra lại bằng máy nha. 378 nhân 5. 378 nhân 5 bằng đây 1890. 1890. Kết quả chính xác hoàn toàn ha. Rồi, chúng ta thử một bài nữa. Một bài dài một chút đi. Đó. Ví dụ như là 7, 4, 8, 6, 5, 3 luôn đi. Đó, nhân 5 thì nó bằng cái gì? Rồi, thì chúng ta lấy chia 2 thôi. Đó. 7 chia 2 được 3 lần, thừa 1. Thừa 1 là thành 14. 14 chia 2 được 7. 8 chia 2 được 4. 6 chia 2 được 3. 5 chia 2 được 2. Dư 1. 1 10 là 13. 13 chia 2 được 6,5. Rồi ghi vào là ra kết quả luôn. Rất là nhanh. Còn nếu mà đặt tính là cũng khá lâu rồi các bạn. Cho nên với cái phương pháp này thì chúng ta rút ngắn cái thời gian rất là nhiều. Rồi bây giờ thử lại trên cái máy tính. 7, 4, 8, 6, 5, 3. Đấy. Nhân với 5 sẽ bằng đây 3, 7, 4, 3, 2, 6, 5. Sorry. Khi nhân với 10 thì chúng ta bỏ dấu phẩy ở đây. Bỏ dấu phẩy ở đây. Nhân với 10 là mất luôn dấu phẩy. Đó thì ra kết quả hoàn toàn chính xác. 3.743.265. Hồi nãy chúng ta chưa có nhân với 10 nha. Đó, chia 2 và nhân 10. Đó, thay vì nhân 5 thì chúng ta chia 2 nhân 10. Thì phép chia cho 2 là một phép tính rất dễ, và nhân với 10 cũng là phép tính rất dễ hơn nhiều so với việc là nhân 5. Đó. Như vậy thì đối với phép tính nhân 5 thì chúng ta hình thành cái công thức ha. Muốn lấy một số nhân 5 đó, thì cách tính nhẩm là lấy số đó chia 2 và nhân lại với 10. Một cái phép tính thứ ba cũng liên quan tới số 5. Cũng liên quan tới cái số 5. Đó là phép bình phương. Những số mà có cái 2 chữ số thôi. Ở đây mình nói 2 chữ số cho nó gọn gàng. Và có đuôi là 5. Có số đơn vị là 5. Ví dụ như 25, 35, 45 gì đó. Đó. Mình làm trước cái 25 đi. Cho nó nhẹ, nó dễ hình dung. Thì cái này thông thường, nếu giải bài toán theo thông thường thì chúng ta sẽ lấy 25 nhân với 25. Đó. Để cho nó ra kết quả. Còn theo mẹo tính nhẩm thì để giải quyết bài toán 25 bình phương thì bước 1 chúng ta có luôn cái kết quả là ghi sẵn số 25 đằng sau. Kết quả có sẵn là ghi số 25 đằng sau. Bước 2 là chúng ta lấy cái số hàng chục, tức là số 2. Lấy số hàng chục này nè. Đó. Nhân cái số tự nhiên kế tiếp
của số này, tức là số 3 bằng 6. Chúng ta chỉ cần đặt trước cái số 25 là chúng ta sẽ có kết quả. Đó, thì kết quả nó sẽ bằng là 625. Rồi, chúng ta kiểm tra lại phép tính các bạn. Đấy, 25 nhân với 25 bằng 625. Kết quả hoàn toàn là chính xác ha. Bất kể phép bình phương nào mà có số 5 cuối thì chúng ta cũng dùng số 25 này nha các bạn. Chứ không phải số 25 này là số 25 của phép nhân đâu. Rồi lấy một cái ví dụ khác này để cho các bạn dễ hình dung. Đó, ví dụ như là 45 đi. 45 bình phương. Thì nếu tính theo cách tính thông thường, chúng ta sẽ lấy 45 nhân với 45. Còn theo cách tính nhẩm thì bước 1 là chúng ta cho luôn cái kết quả là 25 ra trước. Và bước 2 là chúng ta lấy chữ số hàng chục này nè, nhân với số tự nhiên lớn kế tiếp. Hoặc là nói cách khác là lấy cái số hàng chục này nhân với cái số tự nhiên là lớn hơn nó 1 đơn vị. Tức là 4 nhân với 5 sẽ bằng 20. Và ghi luôn 20 ra phía trước là chúng ta có kết quả. Rất là nhanh. Thực tế thấy ghi rất là lâu như vậy. Còn học sinh nhìn vào, nếu các em rành phép tính nhẩm là các em đọc ngay luôn. Kết quả là 2025. Đấy, hoặc là ví dụ như số 65 đi, ví dụ vậy. Đó, thì kết quả sẽ bằng ngay là ở đây là 25 và ở trước là 42. 6 nhân 7 bằng 42. 5 bình phương 25. Nó ra luôn kết quả. Đó, nó ra luôn cái kết quả. Rồi chúng ta thử lại bằng máy nha. 45 bình phương tức là 45 nhân với 45 sẽ bằng 2025. Còn 65 bình phương, 65 nhân với 65 sẽ bằng 4225. Chính xác và rất là nhanh chóng. Đó, như vậy kết quả của một phép bình phương mà số đơn vị là số 5 thì chúng ta sẽ có chữ số hàng chục và chữ số hàng đơn vị. Có kết quả chữ số hàng chục và chữ số hàng đơn vị là 25. Còn hai chữ số hàng trăm và hàng ngàn đó là bằng chữ số hàng chục của phép tính nhân với số tự nhiên liền kề của nó, hoặc là nhân với số tự nhiên lớn hơn nó 1 đơn vị. Đó, nếu là 4 thì chúng ta nhân với 5, nếu là 6 chúng ta nhân với 7, nếu là 8 chúng ta nhân với 9. Đó, đơn giản như vậy thôi. Đó, thử coi nha. 85 bình phương, kết quả của chúng ta sẽ có là 8 nhân 9 bằng 72 25. Hai số sau luôn luôn là 25. Số hàng chục và hàng đơn vị luôn luôn là 25. Rồi chúng ta thử cái phép tính nha. 85 nhân 85 bằng đó. Kết quả là 7225. Chuẩn xác, tức là nhìn vào là ra luôn kết quả, ra ngay. Nếu các em nó thuộc cửu chương. Đó, các em nó thuộc cửu chương. Rồi, đó là xong thêm một cái phép tính nữa. Và cuối cùng cũng liên quan tới con số 5 thì nó có một cái phép tính rất là thú vị. Đặc biệt là các cái phép toán nhân, toán chia mà liên quan tới những con số như là 25, 125 vân vân. Đây là một phép tính khá hại não. Và để cho những em mà tư duy tốt á, tư duy bậc cao á, nó tư duy thì rất là thú vị. Đây ví dụ mình có cái phép tính thế này nha. 32 nhân 125. Đây mình có phép tính vậy. (32 nhân 125). Cách tính nhẩm nào
gọi là độc đáo đặc sắc mà hại não nhất. Thực ra là cách tính này có người gọi là cách tính hai não, nhưng mà nó cũng tương đối phức tạp, cho nên nhiều người ta nói cách tính này là cách tính hài não. Tức là một nửa não bên này chúng ta chia, còn nửa não này nên nhân 2. Thì 32 nhân 125 nó sẽ bằng con số này nè. 32 chia 2 á, là nó thành 16. Còn bên đây á, thì nó gấp đôi lên. Tại vì nhân 2 và chia 2 là phép tính rất dễ. Dễ hơn nhiều so với nhân 32, nhân 16 đồ các thứ. Thành ra từ một cái phép tính phức tạp này nè, chúng ta chuyển sang cái phép tính chia 2 và nhân 2. Thì não nó sẽ chạy, bên đây là nó chạy toán chia này, bên đây là chia 2. Thì bên đây buộc là phải nhân 2, thì kết quả nó vẫn bằng nhau. Hai phép tính này kết quả bằng nhau. Và cứ chạy như vậy cho tới khi gặp con số thuận lợi thì chúng ta ra kết quả luôn. Đó, như vậy thì bên này tiếp tục chia 2. Nếu bên này là 8 thì bên này nó sẽ là 50. Đó, đến đây là chúng ta có thể thấy là phép tính đã rất dễ dàng ra kết quả bằng ngay 4.000. Đúng không ạ? 500 mà nhân 8 thì quá đơn giản. Phép tính này nó đơn giản hơn nhiều so với phép tính 32 nhân 125. Đó, đơn giản hơn rất là nhiều. Đúng không ạ? Còn nếu tới đây mà vẫn chưa chịu, tư duy nó còn tốt, nó không cần phải nhân gì nhẩm gì nữa, thì nó lại tiếp tục chia 2 bên đây bằng 4 và bên đây nó nhân lên thành 1.000. Nó vẫn là kết quả là 4.000. Đó. Còn nếu nó chạy nữa, chạy tiếp thì dưới này sẽ thành 2 và trên này sẽ thành 2.000. Và nó lười nhân thì nó chạy tiếp một cái nữa thì ra bên đây 1, là bên đây ra luôn kết quả 4.000 luôn. Đó. Tuy nhiên chúng ta thấy đây là cái phép tính rất là hay nhưng mà rất hại não. Đòi hỏi những em có cái tư duy tốt và nó chạy rất là nhanh. Bên đây nó chạy chia 2, một chiều nó chạy chia 2, còn một chiều thì nó chạy nhân 2. Đó, và nó chạy 32 nhân 125 bằng 16 nhân 250 bằng 8 nhân 500. Tới đó, nếu nó chạy tới đó thì nó nhanh là nó ra luôn kết quả rồi. Đó, còn khi mình chưa kịp đặt tính, viết xong 32 nhân 125 mà chưa hình dung, chưa đặt tính là nó ra kết quả luôn. Những cái em giỏi nó chạy số là ra kết quả luôn. Và nhờ đó là nó nhận diện được cái con số 125 này nè. Đó. Nhận diện được con số 125 mà nếu nhân lên thì nó rất đơn giản. 125, 250, 500, 1.000. Ví dụ vậy. Hoặc là nếu là con số 25, đó thì nó cũng nhận diện sẽ rất đơn giản. Đúng không ạ? Đây, hoặc ví dụ chúng ta có một cái phép tính khác. Ghi số nhỏ để cho mình dễ hình dung. Ví dụ như 64 nhân 25. Thì chúng ta thấy bên này nó chia 2 thì nó sẽ còn 32. Thì bên này nó gấp đôi là nó thành 50. Bên đây nó chia 2 còn 16 thì bên này nó gấp đôi thành 100. Đó, và ngay lập tức ra kết quả 16 nhân 100 là 1.600. Thì nhiều bạn chưa kịp đặt bút để ghi xong số 64 nhân 25 là một số em nó đã đưa tay nó phát biểu rồi. Đó, tại vì chia 2 và nhân 2 là những cái phép toán rất đơn giản. Các em nó chạy số nhanh á, bên chia bên nhân mà nó chạy nhanh cái là nó ra kết quả ngay. Nó sẽ tới cái phép tính, tới cái chỗ thuận lợi, đúng cái chỗ thuận lợi để nó ra. Dĩ nhiên phép tính này nó còn chạy tiếp được nữa. Đó, tập cho các em tư duy cho nó chạy tiếp. 8 là bên này 200. Nếu 4 là bên này 400. Đó. Và nếu bên này là 2 đó, thì bên này 800. Bên này 1 là bên này 1.600 luôn. Tức là nó còn chạy tiếp dài được. Tư duy chứ còn chạy tiếp. Nhưng mà tới đây thuận lợi rồi, nhân 100 thì cũng giống như không nhân, chỉ thêm 2 số 0 vô là ra kết quả. Đâu mình kiểm tra lại cái phép tính bằng máy bấm máy tính các bạn. Đây 64 nhân cho 25 là kết quả bằng đây 1.600. Chính xác. Rồi, có lẽ hôm nay thì xin trao đổi với các bạn 4 cái phép tính rất đặc sắc liên quan tới cái con số 5. Rất là ảo diệu. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.
và trong thời gian qua đã ủng hộ để kênh Mèo Hay phát triển tương đối tốt. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video lần sau. Bye bye.